6 mỹ nhân đôn hoàng đẹp nhất showbiz, Đàm Tùng Vận, Lưu Diệc Phi, Bạch Lộc, ai là nữ thần đẹp nhất trong lòng bạn? Lưu Diệc Phi chính thức gia nhập đường đua mỹ nhân đôn hoàng khiến dân tình choáng ngợp. Đôn hoàng phi thiên là phong cách tạo hình được dàn mỹ nhân Hoa ngữ yêu thích. Kiểu tạo hình này giúp các sao nữ như hóa thành nữ thần vừa xinh đẹp lại quyến rũ và ngập tràn tiên khí. Mới đây, những hình ảnh hóa mỹ nhân đôn hoàng phi thiên của Lưu Diệc Phi được đăng tải đã ngay lập tức khiến bảng xếp hạng cũ biến động. Triệu Lộ Tư, vào đầu năm nay, Triệu Lộ Tư từng gây sốt trên sóng truyền hình khi hóa thân thành mỹ nhân trong tạo hình đôn hoàng phi thiên. Bộ ảnh của nàng Tiểu Hoa vừa được phòng làm việc tung ra đã lập tức leo lên hot search Weibo. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng Triệu Lộ Tư sẽ đẹp hơn nếu thay đổi kiểu tóc khác. Dù vậy, không ai có thể phủ nhận được rằng nữ chính vụng trộm không thể giấu có thể cân được nhiều kiểu tạo hình. Đàm Tùng Vận cùng sở hữu ngoại hình nhỏ nhắn, gương mặt tròn đáng yêu nhưng trong tạo hình đôn hoàng phi thiên, Đàm Tùng Vận lại được khen ngợi hơn hẳn Triệu Lộ Tư. Cô nàng đã khéo léo chọn được trang phục và kiểu tóc phù hợp để hoa nhan sắc tựa trăng rằm của mình. Nữ chính em đẹp hơn ánh sao được nhận xét giống như một nữ thần đáng yêu với visual không góc chết. Trần Đô Linh, năm 2023, Trần Đô Linh có cơ hội tỏa sáng khi tham gia vào bộ phim Trường Nguyệt Tẫn Minh do Bạch Lộc và La Vân Hy đóng chính. Trong đó, tạo hình thần nữ thiên hoan của cô nàng khiến công chúng không khỏi suýt xoa vì quá ấn tượng. Nhan sắc dịu dàng, khí chất thanh lãnh giúp Trần Đô Linh áp đảo Bạch Lộc dù chỉ tạo hình đôn hoàng phi thiên chỉ toàn màu trắng. Cổ Lực Na Chát nhắc đến những mỹ nhân có tạo hình đôn hoàng phi thiên đẹp nhất showbiz thì không thể bỏ qua Cổ Lực Na Chát. Nàng mỹ nữ Tân Cương khiến cộng đồng mạng bùng nổ với loạt tạo hình khi tham gia chương trình tạp kỹ. Nhan sắc tựa nữ thần với đường nét thanh tú, điệu múa uyển chuyển giúp Cổ Lực Na Chát chinh phục trái tim khán giả. Angelababy nổi tiếng với nhan sắc xinh đẹp và khả năng cân đồ cực đỉnh. Angelababy cũng cực xuất sắc trong tạo hình đôn hoàng phi thiên. Còn nhớ thời điểm bộ ảnh hóa thần nữ của cô nàng mới lộ diện, dân tình đã được fan choáng ngợp. Vẻ đẹp mong manh, cuốn hút giúp Angelababy nổi bật trong mọi khung hình. Lưu Diệc Phi, mới đây, Lưu Diệc Phi cũng đã tham gia vào đường đua tạo hình đôn hoàng phi thiên. Nhan sắc của thần tiên tỷ tỷ đúng là không thể đùa được khi xuất hiện với kiểu tạo hình này. Tuy nhiên, bộ ảnh đôn hoàng phi thiên này của Lưu Diệc Phi thực chất chỉ là sản phẩm của Photoshop mà thôi. Dù vậy, dân tình vẫn phải thừa nhận nếu cô nàng mặc trang phục này cũng sẽ cực kỳ xuất sắc. Tin 02, Đàm Tùng Vận và Triệu Lộ Tư lần đầu đối địch. Thế trận khó đoán vì 19-1-10, Đàm Tùng Vận và Triệu Lộ Tư lần đầu đối đầu nhau, ai sẽ giành phần thắng? Mới đây, truyền thông Trung Quốc đồng loạt đưa tin hai bộ phim là Dèm Ngọc Châu Sa và Thục Cẩm Nhân Gia đều đã hoàn thành xong những phân đoạn cuối cùng và đều tiến hành đóng máy. Việc phim của Đàm Tùng Vận và Triệu Lộ Tư đều đã đóng máy, khả năng cao khiến cả hai phải đối đầu nhau trong thời gian tới. Dèm Ngọc Châu Sa là dự án đầu tư lớn có sự góp mặt của Triệu Lộ Tư. Hiện tại, phim đã chính thức đóng máy. Theo dự đoán của truyền thông Trung Quốc, tác phẩm do Triệu Lộ Tư và Lưu Vũ Ninh đóng chính có khả năng sẽ lên sóng ngay vào tháng 8. Phim Dèm Ngọc Châu Sa, hay tên gọi khác là Châu Liêm Ngọ Mạc, được chuyển thể từ tiểu thuyết Côn Sơn Ngọc Chi tiền truyện của Đàm Thiên Âm. Phim về đầu thời Đường, thiếu nữ Đoan Ngọ, Triệu Lộ Tư, làm nghề mò ngọc trai ở Hợp Phố vì không chịu nổi lăng nhục mà chạy khỏi trại khai thác ngọc. Trong lúc nguy cấp, thi nhân Trương Tấn Nhiên đã ra tay giúp cô thoát hiểm. Để tìm hiểu thân thế, Đoan Ngọ gia nhập thương đội của Yến Tử Kinh. Lưu Vũ Ninh nhờ vào đầu óc nhạy bén mà cô giao dịch thành công một vụ buôn bán châu báu lớn, cũng có được người bạn thân là Việt Vân Tủ. Hiện, Triệu Lộ Tư đang tích cực quảng bá cho dự án Dèm Ngọc Châu Sa mà cô đóng vai chính. Việc phim Dèm Ngọc Châu Sa tung poster cũng phần nào cho thấy dự án có khả năng lên sóng sớm, rất cao. Trong khi đó,
Phim Thục Cẩm Nhân Gia của Đàm Tùng Vận đóng cùng Trịnh Nghiệp Thành mới đây cũng đã chính thức đóng máy. Ngoài ra, phim còn được cấp giấy phép phát sóng thời gian tới. Vậy nên, khả năng dự án của mỹ nhân họ Đàm đối đầu với phim của Triệu Lộ Tư là rất cao. Truyền thông Hoa ngữ đưa tin thêm, phim Thục Cẩm Nhân Gia do Đàm Tùng Vận, Trịnh Nghiệp Thành đóng chính đã được cấp phép phát sóng với 40 tập. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Trang Trang, xoay quanh câu chuyện của tiểu thư Quý Anh, Đàm Tùng Vận, ở xưởng nhuộm Hoán Hoa và Dương Tĩnh Lan, Trịnh Nghiệp Thành, con trai thứ ba của Dương gia. Cả hai từ mối quan hệ oan gia dần phát triển, trở nên mặn nồng. Ngoài câu chuyện tình yêu, phim được truyền thông đặt nhiều kỳ vọng khi lồng ghép việc quảng bá ngành nghề truyền thống nhuộm vải, cũng như tái hiện những âm mưu, toan tính trên thương trường. Nếu cuộc đối đầu diễn ra, màn ảnh nhỏ Hoa ngữ rất có khả năng sẽ có thêm màn đụng độ đáng mong. Đàm Tùng Vận và Triệu Lộ Tư đều là những ngôi sao danh tiếng, bảo chứng rating của phim Hoa ngữ. Xét về lợi thế, mỗi ngôi sao đều có thế mạnh riêng. Đàm Tùng Vận có kinh nghiệm diễn xuất, cô còn đang chiếm tình cảm của khán giả sau các dự án thanh xuân phát sóng gần đây. Trong khi đó, Triệu Lộ Tư sở hữu lượng fan hâm mộ lớn, dự án cổ trang của cô được đầu tư lớn. Ngoài ra, trong các tạo hình được nhà sản xuất công bố, Triệu Lộ Tư nhận nhiều lời khen ngợi. Về kỹ năng diễn xuất, mỹ nhân họ Triệu có phong độ chưa ổn định, còn phải cải thiện thêm.